Thế em đi đâu vào giờ mà đi công ty vậy? Chắc là em xin nghỉ việc. Sao tự dưng em lại có quyết định như vậy? Em đi đâu từ sáng đến bây giờ? Em có biết là anh lo lắng lắm không? Chúng ta cùng cố gắng để vượt qua giai đoạn khó khăn này nhé. Hôm nay mẹ con mình ra thăm đồng một tí con ạ. Không khí ngoài này thì là thoáng mát. Nghĩ lại cái ngày xưa mà mẹ vẫn còn đi thu và đi chợ ấy, cảm giác nó thật là thoải mái. Bây giờ vừa gần bố con hơn rồi, nhưng mà mẹ vẫn cảm giác nó thiếu thiếu một cái gì đấy con ạ. Mẹ biết là bố cũng muốn tốt cho hai mẹ con mình, muốn gia đình mình lúc nào cũng được ở gần bên nhau. Nhưng có lẽ mẹ không phù hợp với công việc này con ạ. Ổ mất rồi à? Cái kia về cho gà cho vịt cũng được. Có cái cho nhất thì nó hay đổ rồi, hôm qua. Mùa này năm ngoái mẹ vẫn còn đang đi thu hoạch súp lơ bắp cải con ạ. Mùa này có nhiều rau củ quả lắm. Thế mà hôm nay mẹ đã có con ở đây rồi. Đúng là thời gian trôi nhanh thật đấy. Con à? Dạ. Khoai này của bà sắp được rỡ chưa? Khoai này của bà ra Tết là rỡ. Khoai chuẩn bị được thu rồi mà vẫn hot hả bà? Khoai này đến ra Tết thì bà mới thu. Thế nhưng mà bây giờ phải hót lên để cho nó khỏi củ, nó khỏi trồi lên, nó khỏi xanh củ. Dạ. Hôm nay con đi thăm đồng à? Dạ vâng. Hôm nay con đi thăm đồng cái lâu rồi không ra. Đấy, đi tham quan đi. Lâu có không ra đồng thấy đồng mình thay đổi nhiều thật đấy. Nhà bà Thái đã thu khoai như thế? Bà thu xong rồi. Bây giờ bà chuẩn bị làm mới đấy hả? Bà làm đồng dưa. Cho phân luôn hả bà? Cái này là cứ chứ không phải để khi nào trồng mới cho chứ? Cho luôn xong rồi dòng lên đỉnh. Cái này bà cứ làm dần cũng được nhỉ? Rồi làm giờ nó bay vụ không làm là nó bay cấy nó làm được. Rồi. Bà cấy nhiều không? Đấy, mẫu. Một mình mà làm
nhiều thế? Rồi là không đi đâu, không nhà đi làm. Rác nhiều này chứ. Thế một luống chắc phải một xô này không bà? Một số với là dành vào dành trong nữa cơ. À, Nhiều lắm. thế thì nhiều lắm nhỉ. Tí có phải bới lại không bà? Bới đất vào không? Có. Ở bới nó ra. Sao giờ này chị Tuyết vẫn chưa thấy đến làm nhỉ? Mọi khi thấy chị đến sớm lắm không ạ? Ồ, đã muộn này rồi cơ? Ồ, thế mà chị Tuyết vẫn chưa đến nhỉ? Không biết là có xảy ra chuyện gì không nhỉ? Mà sao hôm nay chị ấy đến muộn thế? Văn phòng thì bận như thế này mà cô lao công lại vẫn nghỉ nhỉ? Thôi hay là giờ mình cũng làm xong việc rồi, mình đi dọn dẹp qua cái văn phòng cái. Không tí nữa anh Danh đến anh ấy lại mắng chết. Bây giờ thì bị chối đã. Lê
Nhìn sạch sẽ hơn rồi đấy. Thôi kệ mọi người, đến sau em phải làm việc trước. Ô thế nhà mình có cấy nhiều không hả chị? Chỉ cấy hơn mẫu. Nhiều vậy hả chị? Thế em về lâu chưa? Dạ em về cũng được khá lâu rồi đấy chị ạ. Thế em thế về chơi hay là về? Dạ đợt này em về ở đây là em đầu tư kinh doanh chị ạ. Thế em định kinh doanh? Dạ em đầu tư các dự án về nhà cửa, khu đô thị ạ. Thế em giỏi nhỉ? Trẻ này, xinh gái này, mà trẻ thế mà đã đầu tư các nhà kinh doanh thế thì Dạ. thích lắm nhỉ. Nay mai thì ông nào chả mê. Dạ chị cứ quá khen đấy thôi, chứ còn về phía một người đàn ông ấy thì em cũng mong muốn có một người đàn ông đồng hành, thế nhưng mà hiện tại vẫn cứ độc thân chị ạ. Chị nghĩ thế này em ơi. Thôi thì người như em ấy, vừa có sắc này, lại vừa có tài này, thì chị cứ nghĩ là cứ từ từ rồi duyên nó sẽ tới em ạ. Nói chung là đến bây giờ chị nghĩ là bây giờ chắc là em mà cũng có nhiều người và rất nhiều người rồi, nhưng mà có cái là có những người đấy là nó chưa hợp duyên. Thôi mình cứ từ từ lựa chọn, chả tội gì mà lấy bây giờ lấy người hẳn hoi em ạ. Chứ lấy người vớ vẩn lấy làm gì, lấy người vớ vẩn lấy lúc nào chả được. Thế nên là thôi cứ từ từ rồi duyên nó sẽ đến. Vâng, thế em cảm ơn chị nhé. Thế chị làm đồng tiếp đi ạ. Em chạy bộ một lát nữa. Thì em đi thể dục nhá. Vâng ạ, em chào chị ạ. Chào em nhá. Dạ. Vừa rồi đêm hôm qua nó mưa, thế là nó bị gãy. Cứ buổi sáng đi tập thể dục về, xong rồi ngắm những bông hoa này, thấy thư thái thật đấy, thấy thoải mái quá. Đủ các màu sắc. Những lúc áp lực công việc, trở về được ngắm những bông hoa đủ sắc màu này, thấy thoải mái thật đấy. Và trồng hoa cũng là một thú vui. Chẳng biết chàng trai ấy có cùng sở thích với mình hay không cả. Ui, thơm thế. Vừa rồi mình đầu tư mấy sàn này, bây giờ lợi nhuận tăng cao thế. Chơi cái trò chứng khoán này cũng rất chi là vui hay nha. Được rồi, sáng ra đã có tiền vào túi cái này rồi. Thôi
Chuyển sang cái dự án Sapphire của cậu Dũng thế nào. Cậu Dũng gửi cho mình về cái tiến độ của công trình dự án Sapphire này. Nếu mà theo dự kiến này thì là rất chi là ổn, có khả năng là giao cho các chủ đầu tư sớm rất nhiều. Cái này lãi suất, wow. Để mình tính xem nào. Lãi suất cái dự án này xong thì wow, lợi nhuận cực kỳ là cao nha. Nếu mà thực tế khi mà xong cái dự án này, lợi nhuận đúng như những con số như thế này, như mình tính toán như này, lợi nhuận cực kỳ cao như thế này, hơn hẳn gần như gấp đôi với dự án mình đầu tư cho Jack. Đúng là cậu em trai Dũng này trên thương trường, cậu ấy cực kỳ là nhạy bén được, chứ không như Jack. Từ khi cậu ấy đưa cô Tươi về công ty làm, giờ mình nghĩ lại thấy cậu Jack này không tỉnh táo. Cậu ấy coi tình cảm quan trọng hơn công việc, thừa biết cô Tươi không có năng lực mà vẫn đưa vào công ty làm việc. Chính điều này sẽ hủy hoại sự nghiệp của cậu ấy. Mà bây giờ cũng không còn sớm nữa. Mình lên dự án Sapphire của Dũng để xem mọi người làm việc như thế nào, và cũng xem cậu Dũng có cần mình hỗ trợ gì không. Ok. Mèo. Thế dạo này lâu lắm không thấy ra đồng, là đi làm gì không? Dạ, dạo này con thay đổi công việc một tí ấy, con đi làm công ty bà. Thế à? Vâng, lâu không ra đồng cảm giác nó thoải mái hơn, chứ chắc con cũng không hợp làm công ty đâu. Nếu không thì lại về làm đồng cho nó vui. Đi gặp các bà nói chuyện thì cảm giác nó thích hơn. Thế hôm nay đi thăm đồng thì thấy thế nào? Khoai sắp được thu rồi, đợt này người dân cũng phối, ăn Tết có khi lại ngon rồi bà. Người dân thế này thu hoạch cũng được mùa, dân vui lắm. Vâng. Nên phải cho cao lên thì đỡ bị xanh củ. Cho cao nó xanh củ, có mưa nó thoát nước. Nước cao. Hai bà làm việc nhá, con đi đây bà. Đi nhá. Và hôm nào con lại ra thăm các bà. Đây, vào thế này. Theo luống khoai này sao không? Bà cho cái luống khoai này trước đi. Bà ơi! Bà Vạn Đồng à? Bà đây đây có bà. Vâng. Bà ơi, bà ấy không lên đây ngồi nói chuyện với con một tí. Lắm. Thôi nghỉ giải lao một tí bà ạ.
giải lao một tí bà. Bà mang áo da đồng để ở đây. Đấy nực quá, phải khổ nhá. Ra nó nực quá. Phải giải lao một tí. Tay còn đau không hả bà? Tay vẫn đau, làm cái tay này, còn cái tay này còn làm. Đi cho nó mát tí bà. Hôm nay bà đi làm đồng sớm đấy. Bây giờ bà đi tranh thủ lúc nó mát nó giờ nó mới Đây cũng không tranh thủ sớm cho nó mát một tí sợ lại nắng lên nhỉ. làm tranh thủ rồi còn phải về Vâng. về nấu nướng ăn. Thế hôm nay con không đi làm nữa. Dạ con cũng đang trên đường đi làm ấy, nhưng mà tiện thể con ra đây con ghé bà luôn, tâm sự ngồi nói chuyện với bà một tí, chứ lâu rồi con cũng không ra con gặp bà. Thế là lúc này thế nào mà ra gặp bà? Con thì giờ này tự Tự nhiên nhiên thế nào? có nhiều việc nó xảy ra lắm bà ạ. Con thấy cứ thế nào ấy, ra bà tìm bà để nói chuyện cho nó khuây khỏa. Thế ra hôm nay mấy bà thỉnh thoảng gặp bà, nhưng có gì thì bà bảo. Đợt vừa rồi con cũng lên công ty chỗ người yêu con làm ấy bà, nhưng mà nó xảy ra một số vấn đề liên quan tới số liệu mà nếu mà ảnh hưởng thì sẽ phải đền một số tiền lớn lắm. Với lại còn thêm chuyện là anh ấy dẫn con về ra mắt, nhưng mà bà của anh ấy lại cảm giác không thích con ấy bà. Công việc ở công ty của con thì bà không hiểu, nhưng mà gia đình người ta con không hiểu cho con thì sao lại xảy ra cái việc đấy. Thế con là con người, con gái tốt mà hiền lành mà lại thế. Chắc là do hoàn cảnh sống của con với lại xuất phát điểm của con nó không được cao như người ta ấy bà, cho nên là mọi người xung quanh nghĩ rằng con không hợp với anh ấy. Thì, hai đứa có cái gì mà ở đây thì bảo nhau giải quyết, tâm sự với nhau giải quyết với nhau. Con chỉ sợ là con nói ra lại làm cho anh ấy khó xử hơn thôi bà. Thôi có gì thì hai đứa tự giải quyết mà tâm sự với nhau. Thôi thế hai con mà yêu nhau thì thôi quyết tâm thì không có gì ngăn cản được nhá. Vâng. Con cũng sẽ cố gắng nói chuyện với nhau bà, nhưng mà không biết là mọi chuyện sẽ đi đến đâu nữa. Cố gắng mà mọi khó khăn để mà yêu nhau nhá. Dạ vâng bà. Tất cả không có gì ngăn cản được nhá. Dạ. Hóa ra đây là dự án Sapphire mà hôm trước Dũng báo cáo với mình đây. Nhìn xung quanh dự án này rất chi là hoành tráng, mà cũng sắp vào hoàn thiện rồi. Đẹp. Xung quanh dân cư đông đúc hết rồi đây. Cũng đáng khen cho Dũng, một cậu em trai rất chi là tài năng, làm cái gì cũng nhanh gọn. Từ khi mình trở về Việt Nam có hợp tác với Dũng và Jack, hai người đều là đồng hành
khiến mình không muốn rời cái đất nước Việt Nam này và muốn đầu tư thêm nhiều dự án nữa ở Việt Nam. Nếu mà có cơ hội mình sẽ tạo điều kiện cho Dũng vài cái dự án nữa mới được. Gọi điện cho Dũng xem Dũng có ở gần văn phòng không? Alo, Dũng à? Em có ở văn phòng không? Chị đang ở dự án Sophia, hôm trước em nói qua với chị nè. Ồ thế à? Vậy thì thôi em ạ. Em cứ tiếp khách hàng của em đi. Thì chị đang ở đây thì thôi. Chị đi xung quanh dự án một lúc để chị kiểm tra xem như thế nào. Ok. Thế nhá em nhá. Mình không báo cáo trước cho Dũng mà cậu ấy thì đang bận quá. Thôi mình cứ đi qua đã. Mình đi xem xung quanh đây xem như thế nào đã nào. Năm cái cây này 5 màu sắc khác nhau, nhưng mà điểm nhấn rất chi là đẹp cho cái dự án này. Nhìn rất là đã mắt, tươi mát. Cái dự án khu nhà ở xã hội này to lớn thật đấy. Không uổng công mình bỏ ra cả mấy trăm tỷ để đầu tư. Quy mô nó thật là rộng lớn. Thế khi nào mà vào hoàn thiện xong hết thì ở đây những cửa hàng tiện ích sẽ mọc lên rất là nhiều. Có khi nào mình đầu tư thêm cái hàng bên dưới để mở những cửa hàng tiện ích nhỉ? Nghe rất chi là hợp lý đấy. Nhìn công trường đang thi công, các công nhân đang hăng say lao động, mình mới biết được cái tâm huyết của Dũng bỏ ra. Sau đợt này mình phải cân nhắc sẽ đầu tư cho tài chính về phía Dũng nhiều hơn các công trình mà Dũng đang làm việc, chứ mình ưu tiên cho rách quá nhiều rồi, cảm giác nó không còn an toàn như trước đây nữa. Đúng rồi, cậu Dũng đúng là cậu em trai có năng lực. Mày cầm vào trong cái túi mày đóng cái đấy. Ô, chị Tươi nó chưa nào em? Chị Tươi em vẫn chưa thấy đến công ty anh ạ. Sao em thấy mọi hôm là chị Tươi đi làm sớm lắm không? Vâng, mỗi khi chị đấy đi làm sớm với cả đúng giờ chứ không muộn như hôm nay anh ạ. Không biết chị đấy có xin nghỉ không anh? Thôi được rồi, em cứ về làm việc của mình đi nhé. Vâng.
Sao nay muộn thế này mà tôi vẫn chưa đến công ty nhỉ? Mà cũng không thấy có thông báo hay tin nhắn gì cho mình. Hay là lại có chuyện gì rồi nhỉ? Sao tự dưng mình lại có một cảm giác mà nó bất an đến như vậy nhỉ? Hỏi Huyền thì Huyền không biết. Thôi rồi mình chào Tư một lúc vậy. Sao mình gọi lại thuê bao không liên lạc được nhỉ? Càng khiến mình lo hơn. Huyền ơi, Dạ. em thử gọi cho chị Tươi xem liên lạc được không? Anh vừa nãy gọi 2 cuộc mà không liên lạc được. Có thể em gửi giúp anh không? Thế à anh, để em gọi chị đấy ạ. Ừ. Anh ơi, em gọi chị Tươi mà cũng không được anh ạ. Không được em. Vâng. Sao không được nhỉ? Em thử gọi lại cho anh một lần nữa xem nào. Chứ anh cũng gọi mấy lần rồi mà không được đấy. Vâng, để em gọi lại chị đấy nữa. Vẫn không liên lạc được anh ạ. Thôi được rồi. Gọi mấy cuộc như vậy mà đều không liên lạc được thì khả năng là thôi bây giờ em làm việc đi nhé. Anh có thể anh sẽ phải đi tìm chị Tươi đi. Anh ơi, anh cũng đừng lo lắng quá anh ạ. Chắc là chị đấy có việc bận gì nên là mới chưa đến công ty thôi. Chứ còn bình thường chị ấy cũng không đi làm muộn thế này đâu. Em nói vậy thì anh cũng cảm ơn, nhưng mà thực ra thì hôm nay anh có một cảm giác khá là bất an ấy. Bình thường thì nó không như vậy. Nhưng hôm nay anh đã gọi vài lần rồi không được. Mà bây giờ em gọi không được nữa. Cho nên là anh muốn ra ngoài để đi tìm ấy. Chứ còn cứ ở nhà một chó này thì cũng khá lo lắng ấy. Anh ơi, hay là bây giờ anh cứ đi ra ngoài đi tìm chị Tươi đi anh ạ. Chứ ở trong công ty mình cũng lo mình không làm việc được ấy. Để em làm nốt việc ở công ty cho. Thực ra nếu như ở đây thì anh cũng khá là lo ấy. Mình cũng không thể làm việc yên tâm được. Vậy thì em ở công ty lo công việc cho anh nhé. Vâng ạ. Để bây giờ anh sẽ ra anh ngoài anh tìm chị. Em à? Thế em đi đâu vào giờ mà đi công ty vậy? Em cũng đi làm bình thường thôi. Em đi đâu từ sáng đến bây giờ? Em không biết là anh lo lắng lắm không? Cả buổi sáng nay anh không còn tâm trí để làm việc nữa. Em cũng vẫn trên đường đi làm bình thường thôi anh ạ. Chắc là hôm nay em không để ý thời gian. Tự dưng hôm nay anh có một cảm giác rất là bất an. Anh gọi điện cho em lại không được nữa. Không được ạ? Hay là chắc em để im lặng nên em cũng không để ý nữa. Em không sao đâu, anh đừng lo lắng quá. Thôi, đến lúc này thấy em ở đây rồi là anh cũng đã yên tâm rất nhiều rồi.
không sao đâu mà. Em xin lỗi nhé, làm anh phải lo lắng. Lần sau em sẽ rút kinh nghiệm, để ý điện thoại nhiều hơn. Lần sau có đi đâu thì có phải nhắn tin cho anh một câu để anh đỡ lo nhé. Và làm gì? Không biết bây giờ mình đang làm như thế nào đi nữa. Kể cả chuyện công ty rồi thời chuyện cuộc sống nó cũng không được như mình mong muốn. Mình nên ở lại hay là nên ra đi nhỉ? Sao trong ánh mắt của tươi mình vẫn thấy có điều gì khiến cô ấy phải buồn? Không lẽ tất cả những chuyện vừa rồi xảy qua khiến cô ấy không vui và khiến cô ấy lo lắng? Chắc chắn là như vậy. Khả năng mình sẽ phải dành nhiều thời gian hơn cho tươi. Em này, thực ra thì anh có điều muốn nói trong lòng ấy. Từ lúc đấy đến công ty ấy, thì anh cũng có thấy em không thể tập trung làm việc được ấy. Hay là những chuyện là vừa qua khiến em phải bận tâm, khiến em phải buồn. Thực ra thì em cũng có chút suy nghĩ nhiều anh ạ. Không sao đâu. Thôi rồi, anh hiểu tâm trạng em lúc này. Thôi, công việc gác lại một bên đi. Xong gì bây giờ anh và em ra quán, anh ngồi nói chuyện tâm sự với em một chút cho nó khuây khỏa nhé. Thôi, mình đi luôn đi. Chị ơi, em chả nóng chị. Ở công ty thì anh thấy tâm trạng em không được tốt, cho nên là thôi mình ra đây ngồi uống nước rồi nói chuyện cho giải tỏa nhé.
bỏng ấy. Thì đi ra ngoài này đã thấy tâm trạng nó khá hơn chưa? Thực ra thì tâm trạng em cũng không sao đâu ạ. Chắc là tại vì thời gian này có nhiều việc xảy ra ấy, khiến em suy nghĩ một tí thôi. Nhưng mà hồi sáng em cũng có gia đình của mọi người ấy, em thấy tâm trạng mình cũng đỡ hơn. Thế hóa ra là sáng nay lúc em đến công ty muộn là lúc ấy em ra đồng mà nói chuyện với mọi người ạ. Vâng, cũng lâu rồi em không ra ngoài đồng ấy. Tự nhiên hôm nay đi quanh quẩn đi ra ngoài đấy thấy mọi người làm cũng thấy cảm giác là nó bình an hơn. Cái đại lâu em không đi ấy, em nhớ cái cảm giác ngày xưa mình đi chợ xong mình đi thu gặp được mọi người rất là thân thiết, lúc nào cũng hỏi thăm nhau hết. Thế mà hồi sáng em làm anh lo lắm đấy. Anh cứ tưởng là lại có chuyện gì xảy ra với hai mẹ con thì mà em làm ở công ty cũng đã được một thời gian rồi ấy. Thì anh nghĩ là cũng đã quen công việc công ty rồi đúng không? Em thấy giữa cái việc làm công ty và cái việc mà ngày xưa đi thu hoạch hoa quả rồi đi chợ, em thấy công việc nào ổn hơn? Em thấy công việc nào cũng có cái hay của nó anh ạ. Ví dụ như ngày xưa em đi thu, em đi chợ ấy, thì em được hòa mình với thiên nhiên, được gặp những con người nông dân chất phác, nói chuyện rất là tình cảm. Công việc thì giờ rất thoải mái, cũng vất vả ở đấy, cũng nắng mưa, nhưng mà mình không phải lo nghĩ gì nhiều. Còn làm việc ở công ty ấy thì cần phải có trình độ, có chuyên môn, mà cái vấn đề này thì em không thiếu sót nhiều lắm, sẽ gây phiền phức nhiều cho mọi người nữa. Thực ra thì anh cũng hiểu cảm giác của em. Môi trường làm việc trong chỗ công sở là nơi đô thị thì nó sẽ áp lực và nặng nề hơn. Nhưng mà chính vì như vậy thì anh mới có thể dành nhiều thời gian có thể gặp hai mẹ con thường xuyên, ngày cũng cả lúc đi làm, chứ không phải chờ nhau đến lúc về tối về như ngày xưa nữa. Nhưng mà em phải cố gắng nhé. Anh nghĩ là công việc này em quan sát đã tiến bộ rất nhiều đấy. Thời gian qua ấy, ở công ty thì em cũng đã cố gắng rất nhiều để không làm phiền tới anh, làm phiền tới mọi người. Là lúc nào, ngày nào cũng, giờ nào cũng được ở gần bên anh ấy, em rất là vui. Nhưng mà ngày hôm nay đi ra ngoài đồng gặp mọi người, em lại suy nghĩ rất nhiều thứ. Em cảm thấy là em không hợp với môi trường ở công ty em. Chắc là em xin nghỉ việc thôi. Sao tự dưng em lại có quyết định như vậy? Công việc của em vẫn đang tiến bộ hàng ngày mà, và mọi người cũng đang dần có thiện cảm với em rồi. Chính sự tốt bụng và tử tế của em đã khiến mọi người cảm động ấy. Sao tự dưng lại có quyết định như vậy? Thực ra thì đây cũng là suy nghĩ một thời gian rồi của em, không phải là đột nhiên em nghĩ vậy đâu. Đoạn thời gian này có nhiều chuyện xảy ra quá, từ chuyện công ty đến chuyện cuộc sống nữa, em chưa biết phải đối mặt như thế nào cả. Anh biết là có rất nhiều chuyện đã đến với chúng ta trong thời gian này, nhưng cuộc sống là như vậy, sẽ luôn có những khó khăn và thử thách đến với chúng ta. Điều quan trọng là chúng ta sẽ phải bên nhau, cùng nắm tay nhau để vượt qua tất cả những sóng gió đấy. Em chỉ muốn thời gian này mình nghỉ ngơi một chút, tĩnh lại một chút thôi. Có nhiều chuyện phải suy nghĩ khiến tâm trạng của em nó không được ổn định ấy. Nhưng mà không sao đâu hả? Em ở nhà em cũng có rất nhiều việc để làm mà, chăm sóc nhà cửa, chăm sóc cây cối, ở nhà nấu đồ ăn ngon chờ anh về. Thôi thì nghe cái quyết định này của em ấy,
thì anh một cái là bất ngờ nên anh hiểu là đợt là tâm trạng của em không được tốt nên là thôi cứ ở nhà tính lại thời gian. Chuyện công ty thì có lo rồi, chúng ta cùng cố gắng để vượt qua giai đoạn khó khăn này nhé.